Xin chào cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc lót ly như thế này nhé. Lót ly hoa hồng với viền hoa hồng ạ. Các bạn cũng có thể móc cái phần giữa này nó nhỏ đi để mình làm chiếc lót ly bé lại, hoặc cũng có thể là móc cái vòng tròn này lớn hơn bằng cách tiếp tục tăng tiến 12 mũi sau mỗi hàng để mình có một cái lót ly lớn hơn dành cho đĩa hoặc là bình hoa hoặc là trải bàn á. Thì các bạn có thể tăng giảm size ở cái phần giữa này là tùy ý nhé. Nguyên liệu thì mình sẽ tận dụng những cái len thừa của cotton mill như thế này với 3 cái màu sắc. Các bạn có thể thay đổi hoa màu khác hay là lá màu xanh đậm hơn như nào cũng được nhé. Kim móc mình sử dụng là kim 2.5mm, kéo và kim khâu nữa. Hàng đầu tiên thì các bạn sẽ quấn một vòng quanh ngón tay để mình tạo vòng tròn ma thuật nhé. Sau đó thì các bạn sẽ lấy mũi móc lên, móc 2 mũi bính. Các bạn sẽ móc 12 mũi kép vào cái hàng này, thì 2 mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi kép rồi. Các bạn sẽ móc tiếp giúp mình tầm 11 mũi kép nữa. 1 này, 2, 3, 4. Tương tự các bạn móc thêm 7 mũi kép nữa nhé. Như vậy thì mình sẽ có là 2, 4, 6, 8, 10, 11 mũi kép cộng với 2 cái mũi bính bắt đầu này sẽ là 12 mũi kép nhé. Các bạn sẽ kéo cái vòng tròn ma thuật này lại cho nó xít lại. Sau đó thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này. Sang hàng thứ hai thì mình sẽ tăng lên là 24 mũi móc, thì các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào mỗi một chân móc. Đầu tiên mình sẽ đi 2 mũi bính. Về cái chân mũi kép đầu tiên thì các bạn sẽ móc 2 mũi vào một cái chân này nhé. 1 này, 2 này. Các bạn cứ sẽ móc 2 mũi vào một chân như thế. 1, 2, 1, 2. Các bạn lặp lại tương tự đến hết hàng. Đến hết hàng thì mình sẽ có 22 mũi kép vào 11 chân móc. Ở cái mũi đầu tiên này sẽ có 2 mũi bính, mình sẽ coi là một mũi kép nữa là 23, thì vẫn còn một mũi nữa là 2 mũi ở vị trí đầu tiên. Các bạn sẽ móc một mũi kép nữa vào cái chân trượt này nhé. Sau đó thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi kép này. Kết thúc hàng 2 ạ. Sang hàng thứ 3. Sang hàng thứ 3 mình sẽ đi lên 2 mũi bính, cũng tương tự coi là một mũi kép. Ở đây thì các bạn cũng sẽ móc cái họa tiết là mình sẽ tăng thêm 12 mũi nữa. Thì cái chân tiếp theo các bạn sẽ móc là 2 mũi kép vào chân này. Mình sẽ có một chân tăng và một chân không tăng. Sau đó thì cái họa tiết của mình nhá, mũi tiếp theo các bạn sẽ chỉ móc một kép, một thôi nhá. Và chân tiếp theo thì mình sẽ móc là 2. Một mũi, bên này là một mũi, bên này 2 mũi. Và lặp lại tương tự. Chân này sẽ móc một mũi kép, chân tiếp theo sẽ móc là 2 mũi kép. Như vậy thì bạn sẽ lặp lại đến hết hàng. Mình sẽ có là 36 mũi kép, tính cả 2 cái mũi bính bắt đầu. Đến hết hàng cũng tương tự, mình sẽ móc một trượt vào cái mũi kép này để hết hàng 3. Tiếp đến sang hàng thứ tư. Sang hàng thứ tư thì mình cũng sẽ tăng mũi tương tự. Mình sẽ có 2 chân móc là mình không tăng và một chân tăng. Cứ 3 mũi thì mình sẽ tăng thêm một mũi là 4 ạ. 2 mũi bính này mình coi là một kép. Cái chân đầu tiên thì các bạn sẽ móc một kép là 2 mũi. Thì chân tiếp theo các bạn sẽ móc là 2 mũi vào một chân. 1, vẫn vào cái chân này. Lặp lại tương tự
chân này móc một mũi, chân thứ hai cũng móc một mũi, đến chân thứ ba thì mình sẽ móc là 2 mũi vào một chân, một, vẫn tại chân này nhé. Và như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Mình sẽ có tổng là 48 mũi kép, bao gồm cả 2 bính bắt đầu. Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này. Sang hàng thứ 5 thì mình sẽ chuyển sang sợi màu xanh nhé. Các bạn chốt chỉ rồi các bạn kéo cái mũi của mình ra đằng sau thôi, hoặc là mình dùng kim khâu mình giấu đi luôn, luồn ở bên dưới những cái mũi kép này này. Tại cái chân này các bạn có thể chọn một chân bất kỳ cũng được, mình sẽ móc vào dưới chân này nhé. Bắt đầu từ chân này, các bạn sẽ lấy mũi rồi tạo thành hai mũi bính ạ. Các bạn móc một mũi kép vào đây. Cái này thì mình sẽ coi như là một mũi chập 2. Sau đó mình móc 2 mũi bính. Cũng tại chân này các bạn sẽ móc mũi kép chập 2 giúp mình. Và đừng dừng ở đây nhé, rồi các bạn sẽ lấy thêm chân nữa như thế này. Sau đó chập vào làm một. Và cách ra 2 chân thì mình sẽ cách là mũi kép này, và 2 cái bính này thì mình chính là cái chân đầu tiên ấy. Các bạn sẽ móc tiếp một cụm. Các bạn móc một kép nhé, chập lại này, 2 mũi chung chân, sau đó 2 bính. Cũng tại cái chân móc này thì mình sẽ móc một mũi chập nữa, 1 2, chập vào làm 1. Sẽ lặp lại tương tự như vậy, cách ra 1 2, móc vào chân thứ 3, một mũi chập 2 chung chân, 2 bính, một mũi chập 2 chung chân nữa, vẫn vào chân này, 1 2. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì sau cái mũi chập cuối cùng ấy thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên, nó cũng coi như cái mũi chập đầu tiên á. Và mình cũng sẽ dừng ở đây, đưa chị ra phía sau nhé. Đây mình sẽ, cái này thì mình dùng kim khâu luôn cũng được, kim khâu giấu đi luôn cũng được, thì do mình lười thôi nên mình sẽ đưa tạm nó ra đằng sau, và sau cùng thì mình sẽ giấu. Cuối cùng là đến hàng hoa màu đỏ. Các bạn có thể bắt đầu ở đâu cũng được. Mình sẽ tránh nó ra một chút, mình lấy ở đây. Các bạn sẽ lấy lên 3 mũi bính, mình coi là một mũi kép. Cái này nó do họa tiết của từng hàng nên nó sẽ hơi khác một chút ở 2 hay 3 bính thôi. Cái này thì mình dưới này thì 2 bính thì cho nó ngắn mũi, nó sẽ ít bị lộ hơn. Các bạn sẽ móc 5 mũi kép vào đây, 1 2 3 4, coi như là mình sẽ có 6 á. Sau đó thì mình sẽ móc là mũi bắp, thì các bạn sẽ lấy được cái chân 3 bính đầu này, cái mũi thứ 3 khi bắt đầu á. Các bạn sẽ lấy cái mũi vào qua đây, mình kéo cái mũi móc vào đây. Sau đó thì móc 3 bính. Các bạn sẽ móc vào cái khoảng trống ở giữa bông hoa này nhé. Mình sẽ móc vào đây. Các bạn sẽ móc là một đơn này, 3 bính này, một đơn, 3 bính, một đơn, 3 lần 3 bính một đơn, để mình sẽ có một cái chùm cong nhỏ như thế này. Sau đó các bạn móc một mũi bính. Sau đó thì mình sẽ móc xuống dưới này. Các bạn móc xuống dưới cái khoảng trống giữa 2 cái mũi chập này, một mũi đơn, rồi một bính. Các bạn móc tương tự vào bên này, thay vì 3 bính ở đầu thì nó sẽ là 6 mũi kép. Nó gọi là mũi bắp đó. 1
2 3 4 5 và 6. Từ cái mũi kép đầu tiên bạn sẽ lấy mũi qua, rồi 3 bính, móc vào cái khoảng trống ở giữa này, một đơn, 3 bính, một đơn, 3 bính, một đơn, 3 lần. Sau đó là một bính và xuống dưới cái khoảng trống giữa hai cái mũi chập để móc một đơn. Và cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng thì sau một cái mũi bính ấy, thì các bạn cũng sẽ móc một đơn xuống cái khoảng trống này nhé. Sau đó một bính, rồi mình sẽ nối một trượt vào cái mũi bính thứ ba khi bắt đầu ấy, nó ở phía đằng sau này. Các bạn có thể thấy cái chân mà mình luồn luồn đây này, thì mình đâm ra qua đó thì ra đằng sau, hoặc là các bạn có thể dùng kim để mình khâu nối luôn. Kim thì mình sẽ khâu nối luôn ra đằng sau, và sau đó thì các bạn sẽ giấu những cái phần chỉ thừa này dưới những cái mũi móc cùng màu nhé. Như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cách móc xong một cái chiếc lót ly hoa hồng như thế này rồi nhé. Chúc các bạn thành công ạ. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.